bướm. Ê, đây là Hưng. À, anh Mạnh à? Sao hôm nay sang đây làm gì đây? Mà anh đâu biết chơi cả Liên Minh luôn. Ui rồi, Tết rồi phải cày tí chứ. Ghê. À, hôm nay anh qua mục đích chính ấy để anh hỏi cái bộ máy hôm trước anh vừa inbox hỏi em ấy, xem nó build xong chưa để bộ anh mang về luôn. trước bảo mua để về cày game Tết đấy gì. Nhưng mà anh chỉ chơi mỗi Liên Minh huyền thoại đâu đúng không? Thế tại sao cần phải build một cái bộ cây khủng như thế này về làm gì? Đấy là câu chuyện trong năm thôi, bởi vì thật là cả năm anh chơi Liên Minh huyền thoại cũng nhiều rồi. Cuối năm anh muốn chơi thêm vài con game nó cũng tương đối khủng, với cả là chủ yếu là game offline nữa. Với cả là anh cũng muốn kiểu nâng cấp lên để phục vụ cho mục đích stream cho nó mượt mà hơn, bởi vì thỉnh thoảng anh em vẫn có bảo anh là sao mày nó kiểu hơi giật đấy, stream nó hơi giật. Thế là do cái máy ở nhà cũng đang hơi giật, với cả là muốn chơi game offline đúng không? Thế thì cái bộ cây này thoải mái cày Tết luôn. Thế thì ngon. Thế em cứ chơi nốt đi, xong rồi tí nữa thử cho anh xem cái cấu hình các thứ của máy này như nào, để nếu như anh em trên stream có hỏi ấy, anh còn trả lời. Ok. Vâng, xin chào bạn, và đây chính là bộ cây siêu rồng mà em vừa bảo với anh đấy. Anh đang thực sự là kiểu như là muốn có được nhiều hơn sự update ấy. Bởi vì cái gần như là cái bộ case của nhà anh hiện giờ nó cũng đang tương đối, theo giới thiệu là tương đối ngon. Nhưng cuối cùng thì nó cứ gặp mấy cái trục trặc như thế anh thực sự không thích. Thế thì bộ cây này là quá phù hợp với anh rồi. Bởi vì sao? Bởi vì nó đang trang bị một cấu hình gọi là gần như là tối tân nhất hiện nay. CPU Core i9 này, 9900K này. Cả đồ họa là RTX 2070 Super, 16GB RAM, 512GB SSD, 1TB HDD. Thoải mái chơi game luôn. Ôi, anh nghe thông số mày nói thì nghe có vẻ hoành tráng, nói thật anh phải thừa nhận là như này, mình là một người rất là kiểu ngu về mấy cái thứ công nghệ đấy. Còn nói là mù thì không phải, tức là anh có theo dõi những cái buổi giới thiệu, hay anh biết là nó lên đến đâu, chẳng hạn như là từ đời anh dùng Core i5 thì anh biết là có ra đến Core i9 9900K, hay là anh dùng 2070 thì anh có biết đến 2070 Super hay là gì đấy đúng không? Nhưng mà kiểu nói từ từ cho anh còn hiểu đi. Ok. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đi vào sâu hơn một vài những cái thành phần linh kiện cụ thể để xem là những cái đấy nó giúp ích cho việc stream game của anh như thế nào nhá. Ok. Anh là một người chơi game thủ, thì cái thành phần quan trọng nhất khi anh mua một bộ PC đó chính là cả đồ họa. Thì cái chiếc cả đồ họa của anh ở đây đó chính là RTX 2070 Super. Hiện tại anh đang ở nhà anh đang sử dụng cái gì? Như anh nói thì anh đang dùng cái 2070. Nhưng mà nghe thêm chữ Super thì tức là nó vẫn là đời 2070 đúng không? Đúng, nó vẫn là đời 2070 nhưng mà nó Super ở đây nó sẽ mạnh hơn. Và nó mạnh hơn từ 10 cho đến 15% này, giúp cho anh làm đồ họa thoải mái hơn rất là nhiều. Nhưng mà thôi, nói chung là mấy cái thông số đấy thì chắc là cũng với anh là nghe là hơi căng đấy. Anh thì chỉ muốn đảm bảo làm như nào cho anh không biết là cả đồ họa có phải là thành phần chính sẽ ảnh hưởng tới cái việc anh livestream hay không. Nhưng mà tức là nếu như anh chơi Liên Minh huyền thoại bình thường, anh stream Liên Minh huyền thoại bình thường thì với cấu hình máy nhà anh đang rất là ok. Nhưng gần đây thì anh kiểu như là Tết nhất, mình cũng muốn kiểu giải tỏa thêm chút xíu, mình muốn chơi nhiều game hơn. Và những lúc mà anh kiểu như stream game offline hay là stream PUBG chẳng hạn, thì anh có test thử trên máy của anh nó thường bị drop FPS. Hoặc là nếu như lúc anh đang livestream mà anh bật thêm một màn hình nữa để anh kiểm tra xem là chất lượng livestream có tốt hay không, thì những cái thông số nó bị giảm một cách tương đối nhiều. Thực ra là cái việc drop đấy của anh nó không phải là do cả đồ họa đâu. Cả đồ họa của anh thực ra cũng rất là xịn rồi, và thậm chí con này nó còn xịn hơn cơ. Và cái việc drop FPS của anh ấy nó lại đến từ em nghĩ nó đến từ con chip. Hiện tại thì anh đang sử dụng chip gì? Anh đang dùng một con Core i5 9600K, anh nhớ mang má là như thế. Con Core i5 9600K thì nó lại chỉ có 6 nhân thôi. Với 6 nhân thực sự là nó cũng là đủ rồi. Nhưng mà thỉnh thoảng của anh vẫn bị drop đúng không? Thỉnh thoảng vẫn bị drop. Và em nghĩ là đấy chính là lý do vì sao mà anh cần bộ cây này. Nó có i9 và có 8 x 16 luồng. Và đây là một sức mạnh cực kỳ khủng. Nhưng mà nó thật là cái khoảng mà gọi là 8 x 16 nguồn của em thì em có nói ra thì cũng không hiểu. Anh chỉ biết rằng đấy là một sự nâng cấp rất là lớn đúng không? Nó nhiều không? So với cả hiện tại cái 9. Nó thoải mái. Cái 9 nó thoải mái cho giúp cho nhu cầu stream của anh. Và cái bộ tản nhiệt ở đây mà em lắp đó chỉ là bộ tản nhiệt Core Frozo L. Tên không biết là đọc có đúng hay không. Nhưng mà anh nhìn thiết kế mà xem. Nó đẹp đúng không? Từ ngoại hình rồng cho đến bộ quạt các thứ. Nhưng mà đây là tản nhiệt gió chứ không phải tản nhiệt nước đúng không? Đúng rồi, nó tản nhiệt khí. Cá nhân của anh thì lúc nào cũng thích dùng một cái bộ tản nhiệt khí hơn. Bởi vì việc thay đổi cái góc livestream ở nhà của anh ấy là điều thường xuyên xảy ra. Vì thế anh rất là ghét bộ tản nhiệt nước, bởi vì nếu như có đưa đi đưa lại nó có thể
gây ảnh hưởng đến cái case của mình đúng không? Chính xác, hơi nó mệt. hơi phiền. Và cái bộ tản khí này em rất ưng thiết kế của nó lại có logo rồng nữa, đồng bộ với cả bộ cây luôn. Rồi, xong phần tản nhiệt thì cái thành phần tiếp theo đó chính là mainboard Gaming Edge Z390AC. Đây là một chiếc mainboard khá là cao cấp. Và một cái tại sao chúng ta lại phải cần mua một cái mainboard cao cấp? Bởi vì nó sẽ giúp truyền tải cái công suất điện lên con CPU. Có nghĩa là khi mà anh khỏe đúng không? Cơ bắp cuồn cuộn các thứ đúng không? Thì anh sẽ phải ăn nhiều hơn. Thì với một cái mainboard xịn này nó sẽ làm cho con chip của anh lúc nào cũng no đầy đủ các thứ. Giống kiểu cung cấp đủ năng lượng để điều hành nguyên cả cái RAM, chip rồi cả màn hình các thứ đúng không? Chính xác. Em cứ phải đi vào giống như kiểu là có những cái ví dụ như thế thì anh mới dễ hình dung. Bây giờ em nói mainboard anh kiểu nhìn sau anh bắt đầu nhận ra như vậy là mainboard là thứ để cho chúng ta gọi là cắm tất cả mọi thứ vào đúng không? Ok, thế hiểu được là vui rồi. Hiểu được là vui rồi. Đấy, anh cần một người gọi là tận tình hướng dẫn như thế thì mới dễ hiểu. Anh nghe chúng mày kể một loạt thứ mà cái bộ máy này có thể đem lại được, rồi là một cái mainboard là khủng có thể mở rộng như vậy, nhưng mà sao anh thấy rằng là nguyên cả cái hộp case này nó cũng không phải là quá cồng kềnh. Tức là nó rất là vừa ấy, nhìn nó có vẻ vừa vặn. Thì đây là bộ cây MSI MAG VAMPIRIC 010. Anh nhìn xem, nó có đèn LED các thứ luôn. Mà cái không gian bên trong của nó rất là thoải mái nhá. Ví dụ như là mai sau anh muốn nâng cấp lên tản nước vẫn được. Rồi ở bên trong nó cũng có rất là nhiều quạt để cho anh có thể là dễ dàng lưu thông khí hơn. Cái hoạt động các đồ họa rồi chip nó cũng hoạt động một cách ổn định hơn, tối ưu hơn. Và em nghĩ là sự ổn định là một cái rất quan trọng. Ví dụ stream game bình thường anh stream game mấy tiếng? Dài đấy, có những buổi thì anh stream lên tầm 5-6 tiếng. Còn những buổi mà thông thường thì tầm khoảng 3 tiếng. Đấy, thế nên rất là nhiều người khi build thì họ thường ưu tiên build về mặt hiệu năng. Nhưng mà cái mà một người streamer cần là một sự ổn định và bền bỉ để cho anh có thể stream cả ngày cũng được, đúng không? Chứ đang stream giữa tự nhiên off phát thì có phải là mất bao nhiêu tiền không? Nó ảnh hưởng rất là nhiều. Đấy, chúng ta nói hết về cái bộ case rồi đủ mọi thứ bên trong rồi. Thì tiếp theo một cái yếu tố mà anh cũng tôi được quan tâm nữa là thứ nhất là anh rất là thích cái màn hình cong. Hiện giờ màn hình ở nhà anh đang là cong rồi, nhưng mà nó chưa lên được đến đồ 2K. Thì như anh có yêu cầu em lúc trước ấy, thì cái màn hình này nó có ổn không? Thì đây là màn hình MSI Optix MAG322CQRV. Đọc cái tên mà nghe đã thấy là nó kiểu bỏng cháy rồi đúng không? Bỏng cháy. Nhiều khi đọc cái tên thôi là nghe đã thấy đủ chất lượng rồi. Thì đây là màn hình độ phân giải là 2K và em đã chọn cho anh hẳn cái 32 inch để cho nó nhìn không gian kiểu nó kiểu hòa nhập vào game hơn. Nó phải hút mắt ấy. Đúng rồi. Cái anh thích ở màn hình cong là như vậy mà. Tức là mỗi khi mà chúng ta tập trung vào nhân vật của chúng ta ở giữa màn hình ấy, thì cảnh vật xung quanh rất là hút, nó giống như kiểu là ôm trọn vào mắt. Nó tương đối với giống với kiểu là nếu như nhiều khi tập trung quá hay là tắt đèn tối đi ấy, nó giống như kiểu chúng ta đang sử dụng kính VR vậy, nó nhập hết vào. Mà Tết là anh có thưởng Tết không? Một con số nó cũng tạm được, và anh đang định sử dụng con số đấy để đầu tư vào cho nguyên cái bộ máy này. Hôm trước anh có yêu cầu với em là mức sàn của bộ máy của anh là trên 40 và dưới 70 đúng không? Thì trên 40 dưới 70. Thì đấy thì anh đang thực sự thắc mắc là tổng hàng loạt những cái thứ mà em vừa liệt kê ra xong thì cái bộ case cùng với cả cái màn hình của anh rơi vào tầm bao tiền? Thực ra thì cái tổng chi phí cũng không phải là quá cao so với sức mạnh bên trong của nó, và tổng bộ cây này sẽ vào khoảng là gần 60 triệu. Gần 60 triệu mà tính riêng cái màn hình nó đã là 11 triệu rồi. Thế thì hợp lý đúng không? Đều toàn những cái thành phần cao cấp cả. Vừa đẹp cho khoản thưởng Tết còn gì nữa, vẫn còn 10 triệu để đi chơi Tết. Thực sự anh không hy vọng được như thế đâu, bởi vì cái bộ case cùng với cả màn hình ở nhà anh đang dùng tức là anh đã lấy bộ case và màn hình đấy từ năm 2018. Thì lúc đấy tổng giá trị của nó cũng đã tầm khoảng 60 cho đến 62 triệu rồi. Thế không nghĩ rằng là cái bộ case này với hàng loạt những thứ nâng cấp mà giá trị của nó vẫn ở mức xem. Thế nên chúng ta biết là cái về mặt cải tiến về hiệu năng, về việc là tối ưu cấu hình ngày càng nhanh hơn đúng không? Tốc độ kiểu tốc độ công nghệ bây giờ nó càng ngày càng nhanh hơn ấy. Công nhận, anh phải công nhận rằng là tốc độ cải tiến của nó càng ngày càng nhanh, và anh chân thành cảm ơn Hưng vì yêu cầu của anh đưa ra thì nghĩ rằng tương đối là khoai, nhưng mà em đáp ứng nó trong một khoảng gian rất là nhanh, và tạm thời thì nghe qua những thứ đấy anh cảm thấy rất là hài lòng. Hy vọng rằng là anh sẽ không có bất cứ một phàn nàn nào cần phải đưa ra dành cho em sau khi anh sử dụng bộ máy này ít nhất là xuyên qua Tết. Anh cứ thoải mái feedback ở trong những buổi livestream của anh. Ok. Và em cũng chúc anh có một cái Tết thật là ấm no, hạnh phúc với cả bộ cây Super Dragon này. Ok, ngoài ra thì cũng chúc luôn cả các bạn đang xem clip này có một Tết thật là đầm ấm bên gia đình của mình, cũng như một năm mới an khang thịnh vượng, sức khỏe dồi dào và thành công.
thậm chí là đẹp trai như Hưng nữa nhá. Ok, bye bye. Bye bye.